Bạn có biết là nếu rời Mỹ hơn 6 tháng thì các quyền lợi Social Security mà bạn tích lũy cả đời có khả năng bị cắt hay không? Hay thậm chí là những quyền lợi mà bạn nhận được từ thân nhân như là từ vợ chồng, con cái cũng sẽ bị ảnh hưởng. Và ai bị cắt, ai không bị cắt quyền lợi? Nếu bạn đang sống ở Mỹ và có kế hoạch ra nước ngoài lâu dài, thông tin này có thể ảnh hưởng trực tiếp đến tài chính và kế hoạch nghỉ hưu của bạn. Vì vậy hãy xem đến cuối video để mình giải thích chi tiết và gợi ý cho bạn cách bảo vệ những quyền lợi Social Security quý giá này nha. Rất vui gặp lại bạn tại kênh Dr. Châu. Nếu đây là lần đầu tiên bạn xem video của mình thì xin giới thiệu đôi chút. Mình là tiến sĩ chuyên ngành hóa mỹ phẩm, từng dạy đại học ở Nhật và đang làm nghiên cứu mỹ phẩm ở Mỹ. Đây là góc nhỏ nơi mình chia sẻ những kiến thức tài chính hữu ích trong việc tiết kiệm, đầu tư tại Mỹ và cuộc sống Mỹ theo cách dễ hiểu nhất cho tất cả mọi người. Bên cạnh những kiến thức về làm đẹp khoa học, an toàn và hiệu quả. Chúng ta bắt đầu nha. Trong video hôm nay mình sẽ đi qua 4 phần chính sau đây để bạn dễ theo dõi. Thứ nhất là Social Security có các quyền lợi cơ bản gì? Thứ hai, trường hợp người rời Mỹ hơn 6 tháng là công dân Mỹ. Thứ ba, trường hợp người rời Mỹ hơn 6 tháng là thẻ xanh Green Card Holder. Và thứ tư, đó là những lưu ý quan trọng giúp bạn bảo vệ quyền lợi Social Security khi sống ở nước ngoài. Social Security có các quyền lợi cơ bản gì? Mình sẽ nhắc lại nhanh qua 5 loại quyền lợi cơ bản mà bạn có thể nhận được từ Social Security nha. Thứ nhất, đó là Retirement Benefits, tức là lợi ích hưu trí. Nó là tiền mà mình nhận được trên chính hồ sơ lao động của mình khi mình nghỉ hưu. Thứ hai là Disability Benefits, còn gọi tắt là SSDI, đó là lợi ích tàn tật, tức là tiền mình nhận được trên chính hồ sơ lao động của mình khi mình bị tàn tật. Và 3 quyền lợi sau là 3 quyền lợi mà mình có thể được nhận trên hồ sơ lao động của thân nhân nếu mình đủ điều kiện, bao gồm Dependent Benefits, tức là phúc lợi khi mình là con cái của người lao động. Spousal Benefits là phúc lợi khi mình là vợ hoặc chồng của người lao động. Và Survivor Benefits là phúc lợi khi mình là thân nhân của người lao động đã mất. Để nhận được những quyền lợi này thì cơ bản là bạn hoặc là gia đình bạn phải có lịch sử đóng thuế Social Security hợp lệ đầy đủ, thường là 40 credits, tương đương với 10 năm làm việc. Chi tiết hơn về các loại benefit này, ai đủ điều kiện nhận được bao nhiêu vân vân thì Châu đã chia sẻ đầy đủ hơn trong một video gần đây rồi, bạn nên tham khảo video này nha. Mình cũng sẽ để đường link ở trong phần miêu tả description ở phía dưới để bạn tiện theo dõi. Còn trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ tập trung vào vấn đề chính, đó là Social Security bị ảnh hưởng như thế nào nếu bạn rời Mỹ trên 6 tháng. Trường hợp bạn, người rời Mỹ, là công dân Mỹ. Nếu bạn là công dân Mỹ và sống ở nước ngoài lâu dài, bạn vẫn nhận đầy đủ mọi quyền lợi của Social Security bao gồm quyền lợi hưu trí, quyền lợi về tàn tật, spousal, dependent, survivor. Tuy nhiên, hãy lưu ý là có một số nước bị hạn chế, ví dụ như là Bắc Triều Tiên hoặc là Cuba, nhưng hầu hết các nước khác đều không bị ảnh hưởng gì. Ngay cả khi bạn sống lâu ở ngoài nước Mỹ, bạn cũng không cần lo lắng về việc quyền lợi Social Security của mình sẽ bị cắt. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy nhấn like video và subscribe để ủng hộ kênh của Châu nha. Tiện đây cho nó nhanh một chút nha. Dưới mỗi video, ngay bên cạnh nút like và share, bạn sẽ thấy có thêm nút thanks. Nếu bạn cảm thấy nội dung của Châu là hữu ích, bạn có thể gửi tặng Châu một lời cảm ơn nho nhỏ, ví dụ như một chai nước suối hay một ly cà phê, để tiếp thêm năng lượng cho Châu làm nhiều video hay hơn nữa nha. Khi bạn nhấn thanks, bạn còn có thể để lại vài dòng tin nhắn, ví dụ như Châu ơi làm về chủ đề này đi, hoặc là những câu hỏi riêng mà bạn muốn Châu giải đáp. Châu sẽ ưu tiên trả lời liền trong vòng 24 giờ, hoặc là chia sẻ về chủ đề đó trong video kế tiếp luôn nha. Mỗi cái thanks của bạn thật sự rất ấm lòng và chính là động lực để Châu tiếp tục chia sẻ nhiều điều có ý nghĩa hơn cho bạn. Trường hợp bạn, người rời Mỹ, là thẻ xanh Green Card Holder. Nếu bạn chỉ đang có thẻ xanh thì mọi chuyện sẽ khác. Và đây là những điểm quan trọng bạn cần lưu ý. Thứ nhất, đó là quy tắc 6 tháng. Nếu bạn rời Mỹ hơn 6 tháng liên tiếp, hầu hết các quyền lợi Social Security sẽ bị tạm dừng. Các quyền lợi đó bao gồm quyền lợi hưu trí, quyền lợi khi tàn tật, phúc lợi được nhận dưới dạng vợ chồng, phúc lợi được nhận dưới dạng con cái dependent,
Phúc lợi được nhận dưới dạng người sống sót survivor. Tuy nhiên, có một ngoại lệ. Bạn, người rời Mỹ trên 6 tháng, vẫn tiếp tục được nhận nếu như bạn là công dân của một nước có hiệp định Social Security với Mỹ. Hiệp định này còn gọi là Totalization Agreement. Những nước có hiệp định này với Mỹ, ví dụ như là Canada, Anh, Nhật, Hàn Quốc, Đức, Úc, v.v. Nếu bạn là công dân của nước này thì bạn vẫn được nhận tiền bình thường. Còn nếu như bạn là thẻ xanh nhưng mà quốc tịch của bạn là quốc tịch Việt Nam, rất tiếc là Việt Nam không thuộc cái hiệp định này, cho nên là điều này không thể áp dụng được. Tức là nếu rời Mỹ 6 tháng thì quyền lợi Social Security của bạn sẽ bị tạm dừng. Một câu hỏi đặt ra là nếu hồ sơ của bạn, người lao động chính, bị tạm dừng thì thân nhân có được nhận benefit nữa hay không? Câu trả lời đó là nguyên tắc chung là khi quyền lợi của bạn, người lao động chính, bị tạm dừng thì quyền lợi mà thân nhân của bạn được nhận dựa trên hồ sơ lao động của bạn cũng sẽ bị dừng theo. Tuy nhiên cũng có ngoại lệ, đó là nếu vợ hay chồng hoặc là con của bạn là công dân Mỹ thì họ vẫn có thể tiếp tục nhận các quyền lợi Social Security dù bạn chỉ là thẻ xanh và bạn sống ngoài Mỹ hơn 6 tháng. Nhưng điều này cần xác nhận trực tiếp với cơ quan Social Security SSA vì các chi tiết này phụ thuộc vào từng hồ sơ cụ thể. Lưu ý quan trọng giúp bạn bảo vệ quyền lợi Social Security khi sống ở nước ngoài. Cuối cùng, mình xin tóm tắt lại những lưu ý quan trọng mà bạn nên nhớ khi quyết định sống ở nước ngoài với thời gian dài hơn 6 tháng nha. Thứ nhất, nếu bạn là công dân Mỹ thì không cần phải lo lắng quyền lợi Social Security của mình bị ảnh hưởng khi sống ở nước ngoài. Còn nếu như bạn là thẻ xanh thì hãy nhớ những điểm này. Đầu tiên, hãy xác nhận lại xem quốc tịch của bạn có thuộc nước có hiệp định Totalization Agreement với Mỹ hay không. Đó là các nước ví dụ như là Canada, Anh, Nhật, Hàn Quốc, Đức, Úc, v.v. Nếu như thuộc thì bạn không cần lo, bởi vì bạn vẫn được hưởng các quyền lợi của Social Security khi bạn sống ở những nước đó. Còn nếu như không thuộc, ví dụ như bạn là quốc tịch Việt Nam, thì điều số 2 sắp tới có thể là lời khuyên tốt nhất cho bạn. Thứ hai, cân nhắc thời gian sống ngoài Mỹ dưới 6 tháng để không bị tạm dừng quyền lợi. Còn nếu bạn phải sống hơn 6 tháng ở ngoài nước Mỹ và quyền lợi bị tạm dừng thì sao? Vậy thì nên cân nhắc tới điều số 3 này. Nếu tiền bị tạm dừng, bạn vẫn có thể khôi phục lại được quyền lợi khi trở lại Mỹ và sống ở Mỹ ít nhất 30 ngày liên tục. Còn nếu bạn vẫn không thực hiện được điều số 3 thì sao? Vậy thì chỉ có giải pháp thứ tư này dành cho bạn. Đó là hãy lên kế hoạch tài chính để dự phòng khi sống ở nước ngoài. Vậy tóm lại, chúng ta có thể thấy là công dân Mỹ nếu sống ở nước ngoài thì hầu như không bị ảnh hưởng. Còn thẻ xanh, Green Card Holder thì cần lưu ý quy tắc 6 tháng và các hiệp định xã hội quốc tế. Việc nắm rõ điều này sẽ giúp cho bạn biết cách bảo vệ quyền lợi Social Security và lên kế hoạch tài chính thông minh hơn. Ngoài ra, bạn cũng đừng quên đọc phần miêu tả, description của video này nha. Vì trong đó, Châu có chia sẻ những video liên quan đến chủ đề này hoặc là giải đáp những câu hỏi mà các bạn đã gửi. Hãy like và share video này để mình có thêm động lực chia sẻ nhiều kiến thức tài chính khác nha. Và đừng quên nhấn nút subscribe kênh của Châu để YouTube thông báo cho bạn ngay khi có những video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.